recorded. No, thank you. Okay, I saw her walking. Yeah. Thì kính chào quý khán giả Little Saigon TV. Thì kế bên Mai Khanh thì như mình thấy có rất nhiều những cái hàng hoa ở đằng sau đây, và Mai Khanh có một người volunteer đang đứng cái bên. So hello, and if you can just introduce yourself just a little. Desa Zuziak, and I'm from Dana Outrigger Canoe Club in Dana Point, and I'm also a member of the Newport Beach Elks Lodge. So I got a group of our paddlers to come up, and we're here volunteering for the Elks Lodge and also just for the other floats that are here. So we're taking all the flowers and all the plastic off the flowers right now so that they can start doling them out to all the different floats that you see, and they'll start putting those on in the next day or two. Alright, so đây là cô Tisa, và cô là một người làm việc thiện nguyện để chuẩn bị những cái hoa cho cái diễn hành Rose Parade. Và như cô nói là cô trong nhóm Elk in the Newport Beach, Newport Beach area. So cổ cũng như là có nhiều các em làm việc thiện nguyện đã ra đây từ bên Newport Beach đến đây để giúp sửa soạn những cái hoa cho hôm nay. So I know that you mentioned you're a volunteer, that you are preparing all these flowers. So first off, what is the process like to get all of these flowers here? Do you know? Well, today all the roses are coming in, so you're seeing all the student volunteers that are getting community service. They're unloading them, and they come in from Ecuador, Colombia, all over the country, and every float is allotted a certain number of bundles that's all been planned out in the design. And so the flowers that I'm working on the carnations, are in bundles of 25. So a volunteer might be told, you need to go get 25 bundles. So they'll grab 25 different bundles of the red carnations, and they have a spot on the float that they're meant to go on. And it just makes it easier for the volunteers to come grab the flowers that they need for each float. So, but we have to unwrap all the plastic. And then there's volunteers out there that will start putting all the roses in the little vials, because they all go in a plastic vial that then get put into the float. And then how early do we put in flowers? They're starting this week. Yep, they're starting this week. They're finishing up all the dry flowers and the seeds and the beans and the bark and the pampas grass, as you can see. And probably Wednesday, Thursday, they'll start. Tomorrow. They'll start putting on the flowers. They have to get them in. Yeah. So cô Tisa cũng có nhắc là hôm nay mình có rất nhiều những em học sinh đang làm việc thiện nguyện. Thì cho những em học sinh này thì có rất nhiều những em từ những nơi khác đã tới đây để có thể giúp chuẩn bị cho hôm nay. Và cũng như thì như quý vị khán giả đang xem đó, là các em đang lấy những cái hoa hồng từ cái xe và lấy ra, mỗi hoa là mình phải lấy ra những cái bọc plastic để cho chuẩn bị, và cũng như là mỗi xe hoa sẽ có một cái bundle riêng của họ để họ có thể là trang trí cho cái xe hoa của họ luôn. And I know that you mentioned that you did bring out a couple of volunteers as well too. Are you one of the volunteer coordinators, or are you here just to coordinate your group? I'm, a member of the Elks, and the float is Elks USA, so it's volunteers are coming from all different Elks lodges. So I put it out to my paddle group and said this would be a fun thing to do as a group. Like, let's go up, and I've never done part of this. And so I said, let's go up and do this. So some of them are like, okay. So I have a group coming tomorrow night and another group coming Thursday. So we're having a good time. So cô Tisa là trong một cái nhóm Elks, và họ có một cái xe hoa riêng của cái nhóm. Và cho cổ thì cổ thấy là đây là một cái cơ hội rất tốt cho các em, thì cổ đã nhắn với các em mà cổ biết để cho có thể là recruit các em đó để giúp làm việc thiện nguyện cho hôm nay luôn. And you know what? That you're speaking of the Elks, I noticed that there is a parade float as well for the Elks. The first time in 25 years that the Elks has had a float in the parade, so we're very excited about that. And can you tell us a little bit about the float as well too?
have our national hoop shoot winner, which is one of the charities that the Elks is famous for, and we have a Vietnam veteran who's been awarded 2 Purple Hearts that will be on there because we also are a big supporter of the veterans. And so we have Elks members from all over the state coming to help work on it. So it's been fun. So họ cũng có một cái xe hoa cho cái nhóm Elks, và như cô có chia sẻ luôn là trong cái hội Elks của họ thì họ là một cái nhóm mà rất lúc nào cũng ủng hộ những người veteran, và cô cũng có cho mình biết luôn là trên xe hoa của họ sẽ có một người Vietnam veteran luôn. Thì người đó, and they're going to be on the parade float as well too. Yep. Oh and wow. We have one of our scholarship winners because they also award a lot of scholarships to students too. They're very big in helping youth. Và nhóm của họ cũng có một cái tiền học bổng cho các em học sinh luôn. Thì cũng như là những em học sinh nào mà đã thắng cái tiền học bổng này thì em đó có cái cơ hội để ngồi trên cái xe hoa luôn, chung với cái người Vietnam veteran too. And again, like we know that there's so many different volunteers here. They're from all over. Yeah, you've got high school kids, you've got Lions Club, Kiwanis, City of Hope. There's just so many. And you have the Queen's float here, you've got the opening float. Oh, okay. And so now that we kind of saw the flowers here, would you mind taking us over to the float to check it out? Yeah, that'd be awesome. Let's go. So, quý khán giả, mình đang kế bên một xe hoa của nhóm Elks National Veteran Service Commission, và bên đây thì Mai Khang có một người kế bên đây làm việc thiện nguyện. So, if you can introduce yourself. I'm Laurel Meister, and I'm here to help out, volunteer for the Elks Rose Parade float, and I'm working on gluing beans. So we have to make sure that all the beans cover completely the area, because every single inch of this has to be covered in a natural material. So I have my cup of beans and my special glue, and I'm going through and making everything just right, just covering up every little bit. So, đây là cô Laura và cô là một người làm việc thiện nguyện cho cái nhóm Elks để sửa soạn cho cái xe hoa, và cô nói là cái vai chính của cô là người mà đang kêu tất cả những cái hột đậu trên cái xe này. Thì như mình đã chia sẻ rồi, cho cái Rose Parade đây đó là một cái luật của họ, đó là tất cả những cái chỗ nào mà trống hoặc là có sơn là mình phải có một cái natural substance, mình có một cái organic, một cái gì mà sống, mình phải che tất cả những cái màu mè đó. Thì here we have like the beans, and I know that you mentioned that these is flowers. Yes, these are flowers that are just the petals are cut and just the purple part, and then they take them and they blend them to make them a finer material, and then they're glued on. Ok, and then đây là cũng như là hoa tím mà họ cắt ra làm cái petal là cái cánh thôi, and then họ phải xay xuống để có thể làm một cái bột để họ có thể là che lên trên cái xe này luôn. And then again, is this all of your work as well too? Or? No, I didn't do this, but this is likely onion seed and flour. All right. Rice. Rice. Yeah, we saw it earlier. Onion seeds that have been ground up and glued very carefully. Oh wow. So đây là tất cả những cái, cổ nói là đây là onion seed, là hột hành, và cũng như là đây là gạo mà họ đã xay xuống để có thể là có cái phân kiểu này. And you can see the beans up here. Cũng có cái đậu ở trên đó luôn. And so, how long have you been volunteering with this organization here? Just today. So it's your first day volunteering with them today. Okay, so đây là ngày đầu tiên mà cô Laura đã bắt đầu làm việc thiện nguyện chung với cái nhóm hôm nay. What is your next task here? So I noticed that again, you're putting the beans together. What is your next task here for the? Honestly, I've been on beans for about 3 hours now. 3 hours. And I've only been working on the other side, so now I probably have an hour or two of beans on this side. So it's beans. Oh, wow. Okay. So cô nói là cô là 3 tiếng nay đó là cô là người chính để bỏ và kêu lên những cái đậu thôi. Thì cô thấy là bên đây là cô sẽ làm xong và cũng như phải làm bên hông bên kia luôn. So a big task for you, and I hope, this looks fun. It looks beautiful. Yes, definitely. And such intricate work, but it's all well worth it in the end. It will be beautiful.
Yeah. Okay. Well, thank you so much, Laura, and have fun and enjoy it. And we can't wait to see it on the day of. Thank you. Thank you so much. Thank you. You too. Awesome. Thank you so much. So your daughter's here too. Yes. Chương trình hôm nay được bảo trợ bởi học khu Huntington Beach Union High School District. Cái khán giả một lần nữa nãy Khang có nói thì Khang sẽ đi theo ông Manny tới cái float cái xe hoa của bên Lion International. So Manny, you were just mentioning the theme of this year. Tell me the significance of the bridges, because you have like 3 different type bridges on your float. Thì Khang hỏi ông Manny là tại sao cái xe hoa của ông năm nay lại có 3 cái cầu trong chiếc xe. Thì Manny, you want to explain to us? Yes, so this matches the tournament's theme, turning the corner. I see. So ours in turning the corner is connecting to people. Okay. And so through bridges, we're connecting through people. Oh, okay. So we're building bridges through service. Through service. Because we're a service organization. That's for your flow, right? But so ông Manny nói đặc biệt cái này mình cũng mới biết luôn á, là năm này cái Rose Parade là cái đề tài, cái theme của họ là turning the corner. So cái turning corner cái nghĩa mình là ngã rẽ, coi như là mình thay đổi, coi như là mình thay đổi. Is it because of the COVID year that we went through? Okay. So ông Manny nói cái đề tài là vì cái mấy năm vừa qua thì mình bị COVID, nhiều người Rose Parade was canceled for two years, for 1 year. Rose Parade, that was in 2020, right? Năm 2020 khán giả mà nhớ thì Rose Parade đã không bị ngừng, là không có vì Covid, cho nên cái đề tài của họ năm nay họ là turning the corner, là đã đổi thời gian, thay đổi. Cái xe hoa năm này đều phải có một cái đề tài mà nó gần gũi cái theme là turning the corner, right? So how about so you I could talk a little the bit volunteer more. like are they part of your organization or? Some are and some Okay. aren't. We take all volunteers. Okay. We take adults and children. The youngest is 13. Okay. And then they don't have to be part of our organization. They can be friends, family, community people who just want to help. Okay. Rồi ông Manny nói thì mấy người mà làm giúp ổng cái xe hoa này nói chung là có một vài người thì trong hội đoàn của ông ta, và cũng có rất là nhiều người thì họ chỉ cần tới đây họ đăng ký. Thì tí nữa Mai Khanh sẽ nói thêm về những cái người volunteer làm hôm nay, thì mình biết thêm nhiều người volunteer. So Manny, what else can you say about your float? Okay. Well, first, volunteers here we share, so we volunteer with other floats too. Okay. So you guys always also help our other float. Oh, okay. So ông Manny nói là những cái người mà thử nghiệm viên hôm nay hay là chính mà ổng cũng vậy, ổng không phải chỉ làm cái flow riêng của bên nhóm thôi mà ổng có thể ổng đi giúp những cái xe hoa khác nữa. Bắt đầu tháng 1 ổng design, ổng coi như trong nhóm ổng đã vẽ ra một cái design của cái xe hoa, và sau đó họ mới nộp đơn vào tháng 3 thì ở bên cái Rose Parade Committee họ mới chọn người nào được cái design đó có được hay không. How often do they reject and then you have to fix? Do they just It does. Sometimes they get rejected, not by the tournament, but sometimes our international board of directors. Okay. So sometimes if we put it out there, they'll say, well, that doesn't symbolize service. Oh, I see. And so we'll have to redo it. Okay, and so it takes the whole year pretty much just to get to this It point. takes about 3 months to build. 3 months to build. Coi như là ông nói cái nhiều lần cái design nó không có đúng thì bên hội có thể là họ sẽ không có chấp nhận, thì họ nói mình thay đổi, và khi mà mình dựng lên cái này là 3 tháng và starting this month, that's when you start to put in the decorated seat. In fact, this is actually what it looks like underneath. Oh, It goes from that. okay. Ok, với khán giả đang xem nè, cái này là cái mà ở dưới những cái xe hoa này là mình thấy một cái bộ coi như là cái trailer
Right, and cái bánh xe như là bình thường, cái này là cái structure mà ở dưới cái xe hoa của mình. Và sau đó họ sẽ trong 3 tháng thì họ sẽ dựng lên những cái design, những cái model của đó. Who, like, what vehicle will pull this? That's actually a full car. You see the engine? They drive that. That's a full. Oh, interesting. Coi như là cái này ở cái hãng này thì nói chung là họ sẽ take care, họ kéo chiếc xe hoa chứ không có phải là mình có một chiếc xe ở trước kéo chiếc xe hoa. Coi như là Khang nghĩ chắc so many. So all these, are they connect together? Okay, so because the engine. Nếu khán giả đi ha. Cái này họ có cái máy riêng. Is there somebody drive then? Yeah. Somebody sit in there. Okay, I see. Okay. Và cái này coi như là cái trailer này là nó có coi như là sẵn coi như cái máy để lái luôn, coi như người ta sẽ ngồi trong này và người đó lái. Who drive? Is it the company person or okay? Coi như là mỗi cái xe hoa sẽ có một cái người trong cái hãng Phoenix Decorating Company, họ sẽ lái cái xe hoa đó. And you guys will probably be on the float, Yeah. right? Right now we have 9 people riding it and 11 people walking on the side for safety. Ok. Và 9 người sẽ có chiếc xe hoa của bên nhóm của ông Manny là 9 người sẽ ngồi ở trên chiếc xe hoa và how many people walk by? 11. Và 11 người sẽ đi vòng quanh để cho sự safety đồ. Yeah. Yeah, we have a safety. If there's something that happens, the people on the side have to help the people off the float. Oh, I see. Okay, something's wrong. Nếu mà có vấn đề gì sai thì cái người bên hông sẽ dẫn những người mà đứng trên chiếc xe hoa xuống. Okay. Manny, thank you so much. Did you see the decorating? Oh yeah, we'll come. So are these? Yeah, and that's our environment. Okay. The sign, the picture you have. Và bên này là những cái người mà đang sòn. Those are apples over there on the tree. Oh wow, so đó là trái táo. Okay. And then the main Okay. sign is up right over there. Okay. Và cái bảng đó thì coi như là đang dựng lên. And you think this will all be done by 3 days before the parade? Or? You have to. Have to. Okay, so you have to stay late, then you stay late. On the 11th, we're here 24 hours. Oh, và cái ngày mà the 11th, December 11th, the 30th, cái ngày mà 30 chắc chắn là ông nói là sẽ ở đây how many hours again? We're going to be 24 hours. Coi như là chắc cả ngày. Okay, thank you so much, Manny, for letting us allow us to see your float, and we can't wait to see the float on TV on the day off. Yes. Okay, You'll thank see you. the difference. All right. Thank you. Hello, cảm ơn quý khán giả của đài Little Saigon TV đã theo dõi chung với anh Khang và Mai Khanh đến tới cái ngày để chuẩn bị cho Rose Parade hôm nay. Dạ, và đặc biệt khán giả thì cái này là nói chung lần đầu tiên Khang và Mai Khanh hồi xưa giờ từ nhỏ đã coi cái Rose Parade ở trên đài KTOA, nhưng mà chưa bao giờ có cơ hội mà bước vào coi như là behind the scene coi họ sửa soạn ra sao. Thì hôm nay Khang ước mong khán giả đã được xem rất là nhiều chi tiết về cái Rose Parade. Và đặc biệt Khang không biết Mai Khanh sao, nhưng mà Khang cảm thấy là Khang mỗi lần kỳ này Khang coi Rose Parade, Khang sẽ appreciate mỗi cái float, mỗi cái xe hoa, là tại vì mỗi cái detail nhỏ mà người ta vẫn ngồi chắc có một vài tiếng bỏ cái hoa. Oh yeah, definitely. And then cũng như để nhắc nhở với khán giả là Rose Parade họ sẽ chiếu hôm ngày 2 tháng 1 lúc 8 giờ sáng. Đó là thứ hai, năm này là thứ hai. Yes. Và đặc biệt cái đó nãy mình cũng có nói rồi, là tại vì năm này chủ nhật là ngày mùng 1, cho nên cái luật là họ phải đẩy tới cái ngày sau ngày mùng 1, cho nên họ sẽ chiếu vào thứ hai, Monday. Mai Khang nghĩ là họ có thể coi lên KTLA News, đài 5, đài 05, đài 5 và Khang nghĩ chắc rất là nhiều đài khác, nhưng mà mình có thể coi chắc YouTube cũng có nhiều. Và đặc biệt thì
Cũng rất là được hân hạnh đài Little Saigon TV mình đã có cơ hội check out behind the scene để cho quý khán giả biết đến. Và nếu mà người nào mà coi cái chương trình hôm nay đó mà đã xong parade rồi thì khán giả không biết khán giả có thấy được những cái xe hoa mà tại cái hãng gọi là Phoenix Decorating Company. Ok, và sau đó Mai Khánh. Alright. That's Okay. it. That's it. Hope Okay. you enjoy it. Hopefully you And enjoy see và you next time. And hẹn gặp quý khán giả lại trong những kỳ tới. Alright. bye. Bye bye. Happy New Year. We forgot.